The Age of Lulu là một bộ phim dựa trên cuốn tiểu thuyết cùng tên của Amodena Grant do Bigot Luna viết kịch bản và đạo diễn. Bộ phim được đánh giá là một trong những bộ phim cổ điển khá hay của Tây Ban Nha, không đơn thuần chỉ là những cảnh làm tình, cao hơn là bộ phim muốn truyền tải sự hài hòa, cân bằng giữa tình yêu và tình dục và làm cho con người hạnh phúc hơn. Bigot Luna là một đạo diễn táo bạo. Các bộ phim của anh ấy thường được đặc trưng bởi sự nhấn mạnh vào nội dung khiêu dâm, thứ mà anh ấy thừa nhận là một niềm đam mê mãnh liệt. Lulu là một thiếu niên còn trinh nguyên ở Madrid, người đã phải lòng bạn trai của anh trai cô là Pablo. Pablo đã dụ dỗ và đưa Lulu đến một buổi hòa nhạc, rồi nhanh chóng chiếm đoạt trinh tiết của cô ấy. Sau đó anh ấy rời đi làm việc ở Hoa Kỳ. Lulu duy trì niềm tin trong nhiều năm rằng Pablo sẽ quay trở lại cuộc sống của cô. Khi Pablo trở về, anh ấy thấy Lulu đã trưởng thành hơn và nhanh chóng cầu hôn cô ấy. Họ đã kết hôn ngay sau đó và có một cô con gái tên là Ines. Pablo và Lulu có một mối quan hệ say đắm. Cặp đôi đã dành phần lớn thời gian để quan hệ tình dục và bắt đầu nảy sinh những sở thích tình dục lệch lạc và biến thái. Trong một chuyến thám hiểm về đêm, họ kết hợp với một cô gái điếm chuyển giới tên là Ellie. Và mặc dù Ellie cuối cùng trở thành bánh xe thứ ba trong bộ ba không thể tránh khỏi, cô ấy vẫn kết bạn với cặp đôi. Nhưng sau đó, một trong những trò chơi tình dục của Pablo đã đi quá xa khi anh thuyết phục Lulu bịt mắt và tham gia vào một trò chơi ba người. Khi Lulu phát hiện ra kẻ thứ ba là Marcelo, anh trai của cô bỏ mặc Pablo và mang theo con gái của họ. Tuy nhiên, giờ đây ham muốn chơi những trò chơi tình dục ngày càng nguy hiểm đã tiêu diệt cô. Sau khi bị kích thích khi xem một bộ phim khiêu dâm đồng tính nam, cô ấy tìm kiếm những người đồng tính nam và trả tiền cho họ để tham gia vào các cuộc cực khoái hoặc xem họ quan hệ tình dục. Không thể trả đủ tiền để thỏa mãn dục vọng của mình, cô gặp một ma cô tên là Remy, người điều hành một câu lạc bộ tình dục bí mật. Ellie cố gắng cảnh báo Lulu rằng Remy rất nguy hiểm, nhưng Lulu phớt lờ cô ấy. Vì vậy, Ellie đã đi cảnh báo Pablo. Remy bảo Lulu đi đến một câu lạc bộ, nơi cô bị trói bởi Jimmy, một người đàn ông đồng tính mà cô đã trả tiền để quan hệ tình dục trước đó. Cô ấy buộc phải chịu đựng tình dục bạo lực trong khi bị bịt miệng và bị trói. Ellie nói với Pablo rằng Lulu đang gặp nguy hiểm. Cô đến câu lạc bộ để giải cứu Lulu, nhưng bị Jimmy tấn công và giết chết khi đầu cô va vào một thanh kim loại. Pablo gọi điện báo cảnh sát. Jimmy và những người bạn của anh ta bị bắt ngay lập tức. Sau đó Lulu và Pablo được đoàn tụ. The Age of Lulu là bộ phim đầu tiên của Bigot Luna gây được ảnh hưởng trên toàn thế giới. Từng bị nhiều nữ diễn viên từ chối, anh nhận thấy ngôi sao xinh đẹp và gợi cảm người Ý Francesca Neri sẵn sàng chấp nhận thử thách đóng vai một người vô tội, bắt đầu cuộc hành trình khám phá tình dục. Đó là một màn trình diễn khiêu dâm không bị che lấp, đưa Lulu từ một trinh nữ ngây thơ với tình yêu với bạn thân của anh trai mình, trở thành một người phụ nữ khao khát thỏa mãn xác thịt, đến mức cô ấy đi khắp các quán bar để tìm kiếm những người đàn ông có quan hệ tình dục ba chiều. Đây là một bộ phim tạo ra những phản ứng cực đoan, một số đã chỉ trích nó vì quá rõ ràng. Nhìn theo một khía cạnh nào đó, nó cũng có thể được coi là khá mệt mỏi. Quá trình theo dõi tình dục của Lulu chiếm lấy toàn bộ tính cách của cô ấy, và cuộc sống đôi khi có thể trở thành bất ổn một chút. Nhiều người đã mô tả nó như một sự tắt ngấm, một lời cảnh báo theo chủ nghĩa thuần túy về hậu quả của việc giải phóng tình dục giả mạo như một câu chuyện khiêu dâm. Dù điều đó có đúng hay không, thì nhân vật của Lulu về cơ bản là bị tổn thương thay vì kiểm soát cuộc sống của mình, và đó là điều thật khó chịu. Dù thế nào đi nữa, nó vẫn kết thúc như kiểu câu chuyện mà người ta lướt qua để đi đến những phần nghịch ngợm, chứ không phải là câu chuyện bạn ở lại suốt cả một chặng đường. Nói chung, nó là một bộ phim khá tốt, có đồ họa đáng kinh ngạc, thô lỗ đến mức gây sốc, nhưng bị cản trở bởi thực tế là Lulu với tư cách là một nhân vật không bao giờ có cảm giác chân thực. Tôi muốn cảnh báo rằng bộ phim này mang tính bạo lực và biến thái đạt đến ranh giới với nội dung khiêu dâm và chỉ được sản xuất cho những khán giả rất cụ thể. Ok, cảm ơn các bạn đã theo dõi. Tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.